chào các bạn. Tiếp theo là món ăn thứ ba cho đêm giao thừa tại nước Ý. Tại Ý, bữa tiệc năm mới tập trung vào cotechino, một loại xúc xích heo béo ngậy, được phục vụ trên đống đậu lăng có hình dáng tròn trịa giống như đồng xu La Mã, hứa hẹn một sự sung túc về tiền bạc trong những tháng tiếp theo. Chuẩn bị một cây xúc xích cotechino khoảng 600g, 400g đậu lăng nâu hoặc xanh khô, một củ cà rốt lớn, 2 nhánh cần tây, một củ hành tây trắng trung bình, 2 tép tỏi, 600ml nước dùng rau củ. Gia vị gồm dầu ô liu nguyên chất, muối, tiêu đen, lá nguyệt quế và hương thảo khô. Nếu sử dụng xúc xích cotechino đóng gói sẵn, hãy luộc nguyên túi trong 25 phút, sau đó cẩn thận bóc vỏ và cắt xúc xích thành những khoanh dày. Đối với đậu lăng, ngâm trong 1 giờ rồi để ráo nước. Xào hành tây, cà rốt và cần tây thái hạt lựu trong dầu ô liu cho đến khi mềm và thơm. Thêm đậu lăng, tỏi và nước dùng rau củ cùng các loại thảo mộc. Đun nhỏ lửa trong 40 phút cho đến khi đậu lăng mềm và hút hết phần nước dùng đậm đà. Trải đều đậu lăng ấm ra đĩa lớn và xếp các lát xúc xích cotechino lên trên theo hình vòng tròn. Vị béo của thịt heo được cân bằng hoàn hảo bởi vị bùi của đậu lăng giàu chất xơ. Lưu ý bản thân xúc xích đã rất mặn và béo, vì vậy hãy nêm muối vào đậu lăng một cách cẩn thận để đảm bảo hương vị cuối cùng được hài hòa. Mời các bạn tiếp tục xem món ăn thứ tư cho đêm giao thừa tại Hà Lan.